Triệu thiết trụ, đừng lôi cha mày ra dọa tao. Cha nợ con trả. Đạo lý hiển nhiên. Hôm nay 2 vạn này. Nếu mày không trả được, con tàu ngoài sân kia, tao lấy đi ngay. Triệu Hữu Tài. Tàu đó giá 10 vạn. Cha tôi đã đổ bao tâm huyết. Từng cái đinh đều do cha tôi đóng. Nợ 2 vạn mà đòi cướp tàu 10 vạn. Ông tính toán thật đấy. Chẳng còn chút tình người nào. Mười vạn, hỏi cả làng xem. Tàu này đóng dở đã có người chết. Dính vận xui rồi. Ngoài tôi ra thì ai tốt bụng? Ai dám nhận cái thứ xui xẻo này? Trưởng thôn. Bác là người công bằng nhất làng. Bác phân xử giúp cháu, nợ thì phải trả. Đâu chẳng có cái luật ấy. Thiết trụ, cha cháu mới mất. Ai cũng buồn cả. Nhưng đừng trách anh họ cháu. 2 vạn này là tiền cha cháu vay mua gỗ đấy. Tôi thấy thế này. Gán tàu cho Hữu Tài trừ nợ. Bãi số 5 đầu làng. Thôn cho chú làm ăn. Thế là xong nợ. Vẫn là người nhà. Đó là góa phù than mà. Bùn thối mấy chục năm. Nước đọng chết dí. Ném sắt xuống còn chết. Thế này là lừa nhau. Đây đâu phải trả nợ. Đây là dồn thiết trụ vào đường chết. Chim còn chẳng thèm tới. Anh đối với chú thế là tốt rồi. Còn để lại cho chú bãi biển. Chú chẳng phải theo ông học nghề. Giỏi bơi lội mà. Ra đó mò tôm tép. May ra có cháo húp. Còn hơn chết đói. Đi đi. Tôi không đi. Tháo dây tàu ngoài sân ra. Kéo về khu nuôi trồng. Đứng lại đó. Triệu thiết trụ, mày điên à? Mày làm gì? Buông ra. Tàu ông cứ lấy đi. Còn góa phù than, tôi nhận. Biết điều đấy. Điểm chỉ mau. Đừng làm lỡ việc tôi nhận tàu. Triệu Hữu Tài, nghe đây. Ông chê bãi này là bùn nhão, nhưng trong mắt tôi, nó là mỏ vàng. Chẳng cần 3 năm, chỉ 1 tháng. Tháng sau hội chợ hải sản, tôi sẽ dùng bãi góa phù này. Nuôi cua to nhất, thịt chắc nhất. Đến lúc đó, tôi sẽ cầm tiền lãi. Mua lại con tàu ông cướp. Cả gốc. Ném vào mặt ông. 1 tháng. Nuôi cua ở bãi góa phụ à? Chắc ông khóc đám ma nhiều quá hỏng não rồi. Nếu ông nuôi được cua, ở cái bãi bùn đó, tôi sẽ trước mặt cả làng, nhặt ảnh cha ông lên, rồi liếm sạch bùn đất. Còn nếu ông thua, cút khỏi làng ngay. Đừng bao giờ vác mặt về. Chốt nhé. Đưa người của ông cút khỏi nhà tôi. Thiết trụ, chú ơi, đợi tôi với. Ông điên rồi. Dám cá cược với hắn trước mặt cả làng. Góa phù than là chỗ nào ông không biết à? Béo. Tôi không điên. Thuyền của cha tôi không thể để hắn chiếm không.
Ông nhưng cũng không thể nhận cái bãi đó, mười mấy năm nay, bao người thầu rồi, giống cá tôm thả xuống, đều chết vì bùn độc cả. Cỏ biển còn chẳng sống nổi, ông lấy gì nuôi cua, đây là tiền cưới vợ tôi, tuy có 8.000, ông cầm lấy mà dùng, lên trấn làm việc khác đi, đừng đôi co với Triệu Hữu Tài nữa. Tôi nhận lòng tốt của ông. Nhưng tiền này tôi không lấy. Tôi không chỉ đấu với hắn đến cùng, mà còn phải khiến hắn tâm phục khẩu phục. Tâm phục khẩu phục. Chủ, ông điên vì giận rồi à? Hắn thầu lồng bè nước sâu đấy. Toàn cho ăn cám đắt tiền. Còn ông thì sao? Túi rỗng tuếch. Lấy gì mua giống? Lấy gì mua cám? Chẳng lẽ ông trông chờ góa phù than? Tự mọc ra cua à? Béo, ông nói đúng đấy. Tôi chẳng mua một xu giống nào cả. Góa phù than không chỉ tự mọc cua, mà còn là loại cua to, hung dữ nhất vùng này. Xong, điên thật rồi, có sốt đâu nhỉ, sao lại nói nhảm thế, đừng đùa, hồi ông tôi còn sống, đã đưa tôi vào sâu trong đó, cả làng tưởng đó là ao tù, nhưng chỉ ông tôi mới thấy, địa hình bãi đó như cái phễu, bề mặt toàn bùn cát, vừa hôi vừa bí, nhưng đào sâu nửa mét, dưới là mạch nước ngầm lạnh. Dù có mạch ngầm, lớp bùn hôi kia tính sao, thả giống xuống là chết ngạt hết. Nên tôi phải thay máu cho bãi này. Béo, nếu coi tôi là anh em, thì đừng khuyên nữa. Lấy xe ba gác ra đây cho tôi, xách 2 cái sọt tre đi, theo tôi làm vụ lớn. Mẹ kiếp, liều thì liều. Cùng lắm đi ăn mày với ông, đi đâu? Ra lò gạch cũ đầu làng nhặt đồ. Thiết trụ, nhặt gần 2 tiếng rồi. Toàn mảnh ngói với vỏ ốc vỡ. Ông định làm gì thế? Người ta nuôi hải sản toàn mua máy sục khí, lưới lọc xịn cả, ông lại chạy ra bãi rác nhặt đồ. Béo, người ngoài nhìn là rác, nhưng người biết thì khác. Đây là hú vàng đấy. Giờ người ta quá tin máy móc. Họ quên mất quy luật tự nhiên, mới là thứ quan trọng nhất. Quy luật gì? Nhìn độ cong mảnh ngói này. Bùn góa phụ than mềm quá, không làm tổ được. Tôi cắm mảnh ngói, ống tre này. Cắm chéo vào bùn theo góc riêng. Đây gọi là tạo dạn. Tạo dạn. Đúng, cắm ngói xuống, như khung xương đỡ bùn mềm, không để bùn sụt. Khi nước rút, dưới ngói sẽ thành hàng vạn hốc tối nhỏ, lại giữ được ẩm. Dòng nước lạnh bên dưới luồn qua khe ngói, thành nơi trú ẩn tuyệt vời. Ôi chà, chẳng phải là chủ góa phụ than đó sao? Sao, không mua nổi giống à? Đi nhặt rác rồi hả? Anh Tài nói cấm có sai, thằng này bị điên rồi. Nhặt đống ngói vụn làm bảo bối. Triệu thiết trụ, mày định dùng đống rác này lấp biển à? Định làm tinh vệ lấp biển đấy à? Các anh ăn nói cho sạch sẽ. Tin tôi đập cho vỡ đầu không? Đừng chấp lũ chó, phí sức, để sức mà làm. Triệu thiết trụ, mày làm gì mà gắt? Anh Tài sai bọn tao đến canh mày, sợ mày chạy làng, cứ ở đây mà nhặt rác đi. Mai lồng lưới anh Tài sẽ thả đợt giống xịn nhất, để cho mày biết thế nào là nuôi trồng hiện đại. Cả đời mày chỉ ở trong bùn thôi. Về bảo với Triệu Hữu Tài, dùng thuốc kích thích chỉ là cua bệnh thôi. Hàng ngon phải nuôi tự nhiên. Bảo nó rửa sạch cái lưỡi đi, đến rằm trung thu cứ chuẩn bị đi, mà liếm bùn ở góa phụ than, đúng là cứng đầu, để xem đến lúc đó mày chết thế nào. Thằng này láo thật. Thiết trụ, mình thắng được nó thật à? Không được cũng phải được, đi thôi. Mùi gì thế này, thiết trụ, chỗ này như hố phân ấy, cắm mấy tấm này vào có ích thật không? Càng thối, chất hữu cơ dưới đáy càng nhiều, chỗ này tích tụ mười mấy năm mùn rồi, người khác thấy là độc, nhưng khơi thông được dòng nước, thì với cua và ốc móng tay, đây là nguồn dinh dưỡng tuyệt hảo. Béo, đưa tấm ván đây, nhanh. Sắp lên chiều rồi, phải xong trước khi nước lên, dựng xong dạn đá đầu tiên. Nhưng thiết trụ này, mình chỉ có cái nhà, chẳng có khách nào cả. Cua giống cậu còn chưa mua, xây xong ổ thì làm gì, bên trong trống không, ai bảo tôi mua giống. Béo, nhớ túi tôi bảo cậu mang không? Nửa túi cám gạo ủ đấy. Nhớ, cám cho lợn ăn mà. Tháng 6 rồi, cua giống với ốc móng tay đang tìm chỗ trú ngụ.
Lúc thủy triều lên, nước sẽ cuốn mùi cám đi. Cua ốc đánh hơi thấy, sẽ tìm chỗ trốn. Chúng sẽ chui vào những gốc ngói này. Thế chẳng khác nào mình mở quán trọ miễn phí, lại còn treo biển mời gọi, đợi chúng tự chui vào. Thần kỳ thật đấy. Không phải thần kỳ, mà là hiểu biển. Ông tôi dậy rồi. Đi biển không phải cướp, mà là thuận theo nó. Triệu Hữu Tài tưởng lấy thuyền của cha là chặn được tôi, chỉ cần biển còn đây, Triệu Thiết Trụ tôi còn tay, trời không phụ người biết biển, thủy triều lên rồi, béo lên bờ. Thiết Trụ, thế này, có được không? Được hay không? Sáng mai thủy triều rút là biết, nỗi oan của cha tôi, trông cậy cả vào đợt chiều này. Thiết Trụ, đêm qua tôi chẳng chợp mắt được, nằm mơ cũng thấy mảnh ngói bị sóng cuốn trôi. Đừng vội, xem mặt bùn đã. Có công cốc cả đêm không đây? Nếu sóng cuốn mất ngói, mặt bùn sẽ để lại rãnh sói. Nghĩa là bùn bám chắc. Ngói đã cắm rễ dưới bùn rồi. Xuống bãi xem hàng thôi. Thật có hàng sao? Chúng ta còn chẳng thả lấy một con giống. Đồ hoang dã, chỉ cần tìm chỗ trú, thủy triều rút, có hang, chúng sẽ chui vào bằng được. Thiết Trụ, trong đó hình như có gì động đậy. Khẽ thôi, đừng làm nó sợ, đó là bọt khí nó nhả ra đấy. Dưới đó có hàng lớn rồi. Nếu đúng là tự dưng mà có, tôi gọi ông là thần tiên luôn. Đời làm gì có thần tiên. Đây là mẹo đi biển thôi. Mặc kệ họ, cứ bình tĩnh. Thằng bé Thiết Trụ cũng khổ thân, đêm hôm còn ra bãi bùn cắm mảnh bát vỡ. Bãi bùn này mà nuôi được gì? Thì mặt trời mọc đằng Tây. Triệu Thiết Trụ hôm qua đã ký giấy. Tháng sau có cua xanh thượng hạng. Tôi thấy nó đang cưỡi hổ khó xuống. Đang bày trò làm màu đấy thôi. Béo, đừng có mà coi thường người khác. Vội gì, lát nữa móc ra toàn bùn thối. Xem mặt mũi để đâu. Tin tôi vào bùn vào mặt không? Chấp gì loại chó. Xách xô xem kịch thôi. Diễn đi, diễn tiếp đi. Xem đây. Lên. Ôi, sống kìa. Sống thật kìa. Này. Ôi mẹ ơi. Đó là cua hoang dã. Cái này, quá phụ than sao có thứ này. Đừng để nó kẹp. Chẳng có gì là không thể. Bề mặt quá phụ than là bùn thối. Mảnh ngói chặn lớp cặn bẩn. Để lộ dòng nước sống bên dưới. Mùi cám gạo dụ hải sản tới. Mảnh ngói che chắn cho chúng. Hóa ra là thế này, để tôi lật cho. Trời, dưới này có 2 con cua xanh. Ấn vào ốc trước. Đừng chạm vào càng. Ơ kìa. Ôi chà, một ống tre 3 con. Thế này chẳng khác nào nhặt được tiền. Mảnh ngói này thành hũ vàng rồi. Lạ thật, sao ổ nào cũng có thế. Đừng có nhảy xuống dâm, lớp bùn mới ổn định.
Thằng gầy. Mở mắt ra mà nhìn cho kỹ, đây là bùn thối à? Chắc chắn là do may mắn thôi. Chắc nó lén mua từ chỗ khác rồi bỏ vào đây thôi. Đúng đấy, đúng đấy. Thiết trụ, cho nó một trận đi. Ai mà mua được loại hàng hoang dã. Còn vương mùi bùn quá phụ than thế này. Ông có bao nhiêu? Tôi mua gấp 3 giá thị trường. Ông có tiền không đấy? Mới được mấy cân thôi. Còn xa mới đủ 2 vạn đấy. Anh Hữu Tài hôm nay nhập 3 vạn tiền giống. 1 tháng nữa, tôi nhìn ông như kiến. Về bảo Triệu Hữu Tài, cho hắn rửa cổ mà đợi đấy. Đây mới là lời chào đầu của góa phụ than. Cút. Thiết trụ, tay nghề này của cháu đỉnh thật. Cha cháu mà biết cháu giỏi thế này. Dưới suối vàng cũng mát lòng. Mẻ hàng hôm nay tôi phải mang ra trấn đổi lấy đồng tiền mồ hôi. Được rồi, lên chân bán hàng thôi. Tiểu Lý. Về bảo Triệu Hữu Tài, đừng tưởng tôi không biết trò của hắn. Trần lão bản, ông bớt giận, giờ thị trường chả nuôi vỗ béo thế cả. Hừ. Vỏ mỏng như tờ giấy, bóp cái là lõm, hấp lên toàn là nước. Càng to, gạch đỏ đầy. Khách ăn lấy tươi là được. Tôi mở quán 30 năm nay. Chỉ dựa vào đồ chuẩn, cút đi. Lấy rác công nghiệp lừa tôi. Muốn đập bảng hiệu của tôi à? Bán hải sản đây. Cua xanh góa phụ than tự nhiên đây. Cua xanh góa phụ than tự nhiên đây. Móng tay biển đây. Cậu ở góa phụ than à? Đùa tôi đấy à? Hàng có ra gì không? Mắt thấy mới tin, bác tinh mắt nhất vùng. Bác cứ xem đi, góa phụ than làm gì có hàng ngon. Được. Chà, khỏe được đấy. Vỏ cứng quá. Càng như kìm sắt vậy. Bác Trần tinh mắt thật. Cua này không phải nuôi ao. Vỏ nó cọ đá mà thành đấy. Thịt chắc nịch vì lội nước. Lấy dao đây mau. Vâng ạ. Cua đá gạch đỏ ngon thật. Không hề bị ươn nước. Chà. Thiết trụ làm được rồi. Ống sam to thật. Sạch cát quá, khỏe được đấy. Cậu, phê thùng này tôi lấy hết. Bác Trần, hàng góa phụ than đấy. Chẳng biết có gì không, câm mồm ngay, còn nói xấu hàng tốt, tôi không mua một cân nào nữa. Cua xanh 22 cân, ống thẻ 35 cân, tổng là 2.810, tôi làm tròn cho cậu 2.900, cảm ơn bác. $2.900, không mất tiền giống, chẳng tốn tiền cám, đã kiếm được 2.900. Mới là bắt đầu thôi, đây mới là mẻ cá hoang dã đầu tiên. Thế giờ làm sao? Khó khăn lắm mới tìm được đường làm ăn. Không bảo vệ, vài hôm là cạn kiệt. Tiền này không được tiêu bừa. Tôi phải mua cho bếp với vôi bột, diệt trừ sâu bọ, rồi mua vỏ hào với lưới. Chẳng phải mình nuôi bằng ngói sao? Mua lưới làm gì? Ngói là nhà, cám là mồi. Muốn cua béo tốt, phải quây góa phụ than lại. Thằng Triệu Hữu Tài khốn kiếp, nó không để mình yên đâu. Tất nhiên rồi. Ăn xong đi mua đồ ngay. Về góa phụ than. Anh tài thật đấy. Cả chợ ai cũng thấy. Tôi không biết. Vỏ cua cứng như đá.
bổ ra toàn gạch đỏ. Ông chủ Trần còn bảo cô ta là đồ rác rưởi. 2.900, chỉ một mảnh ngói mà kiếm được 2.900. Ông Lưu, góa phụ than chẳng phải nước chết sao, rốt cuộc là sao? Bề ngoài đúng là bùn chết, nhưng nếu có mạch nước ngầm, lại thêm cách xếp ngói của nó, thì đúng là chỗ nuôi lý tưởng. Trên đất của tao, không có lệnh tao, thì đừng hòng nuôi được con gì. Ông chủ định làm gì? Ông chủ, đang mùa nước lớn, nước bùn tràn vào, cua với sỏ chết sạch. Tao muốn triệt đường sống của nó. Đêm nay đúng 12 giờ, lúc nước lên, mở toang cửa cống ra. Anh Tài yên tâm, sáng mai nó chỉ thấy một đống bùn thối. Lái qua đó, phá nát cái cửa cống cho tao. Trên đó ứ nửa tháng bùn vàng rồi, xả hết xuống là hỏng bét đấy. Bớt nói, anh Tài cho 3.000 đấy. Không phải đến để hóng mát đâu. Đào đi, xả hết nước xuống. Triệu thiết trụ, tao xem cua của mày. Chịu nổi nước ngọt hay bùn lấp? Đập đi. Sáng mai chỗ này không còn con gì sống. Đừng đùa, đang mưa đấy. Thấy lạ quá. Trời đất ơi, sao lại có nước bùn thế này? Xong rồi, tiêu đời rồi. Có kẻ cố tình xả nước. Chúng ta mất trắng rồi. Béo, đứng dậy. Trời chưa sập được đâu, nước ngọt xả xuống, bùn vàng lấp đầy, lấy gì mà đấu nữa. Cua với ốc chết sạch cả rồi. Tôi dùng ngói làm rạn nhân tạo, hốc ngầm bên dưới vẫn còn. Nước chỉ chảy lướt qua trên thôi, cua chui sâu xuống là không chết. Thật sao? Có ảnh hưởng, mà là ảnh hưởng lớn. Ảnh hưởng gì? Dưới lớp bùn này, không chỉ có cua, giờ còn có ba với lươn. Chúng ngạt thở, sẽ tự ngoi lên. Giờ làm gì đây? Chặt lá chuối, vót tre. Dựng bẫy ở cửa biển. Chặn hết chúng lại. Chơi tới bến luôn, tôi theo ông. Triệu Hiếu Tài mà biết mình làm không công, chắc tức hộc máu. Dãy bên trái, dãy bên phải, giữa để miệng loa, rõ. Ra ngoài chút nữa. Chúng bị choáng rồi. Gặp lá chuối là chui vào. Vào là không thoát. Vào lưới hết đi. Chặn kỹ đừng để sổng. Kịp đấy. Xong rồi. Bãi này như bị pháo kích. Ra xem là biết. Nặng quá. Nặng như đá vậy. 1, 2, lên.
Không phải lươn, đây là rồng đất rồi. Thần tài đến. Chà, được bao nhiêu tiền nhỉ? Ba suối này 150 một cân. Lươn to 50 một cân. Tôi tính ra, phen này ít cũng 5 vạn. 5 vạn. Triệu Hữu Tài biết chắc tức hộc máu. Nó không tới, sao vào mặt được nó? Anh Tài, anh xem, phen này sạch bách rồi. Đêm qua mưa to quá. Đúng là họa vô đơn chí. Anh họ tới chúc mừng tôi sớm thế. Ba hoang dã to thế này, đời tôi chưa thấy bao giờ. Không thể nào, không thể nào. Sao lại ra được? Cũng nhờ anh họ cả đấy. Thuê máy xúc tốn kém lắm nhỉ? Cảm ơn anh đã dẫn nước, giúp tôi kiếm 5 vạn. Mày. Ông chủ Triệu. Ông sao thế? Chưa đến rằm mà. Sao đã tập rồi? Đã không sao. Thế thì tốt. Bắt mấy con ba có gì hay? Chúng ta cá cược cua xanh. Đúng vậy. Nước lớn tràn về, cuốn sạch mầm bệnh. Ký sinh trùng đi rồi. 1 tháng nữa, tôi sẽ bắt ông quỷ ở Góa Phủ Than xem thế nào là vua cua. Đợi đấy, đi thôi. Khốn kiếp. Thật là hả dạ quá. Thiết trụ, giờ làm gì? Gọi cho Trần lão bản. Bảo ông ấy mang xe lớn đến. Ba ngày. Chỉ 3 ngày. Hỏng hết rồi. Tôi trông chờ vào mẻ này. Nói xem chuyện gì thế này. Lão bản, bệnh đốm đỏ rồi. Ông cứ dùng cám kém chất lượng. Nước hỏng hết cả rồi. Cứ thế này thì cả ao vết sạch rồi. Tôi đổ cả triệu vào đây. Sắp đến ngày thu hoạch rồi, giờ ông không được, nhưng mà ông chủ, thuốc quá liều rồi, cá chết hết đấy. Mặc kệ ông dùng thuốc gì, phải chống đỡ cho tôi 3 ngày, 3 ngày sau xuất hàng, trời biết đất biết, ông biết tôi biết, đỡ được thì có tiền, không được thì ông uống hết trôi nước này đi. Ông chủ ơi, vi khuẩn lây lan khắp ao rồi. Không vớt ngay trong đêm nay, mai chết sạch cả ao đấy. Thế này, Triệu thiết trụ, tôi không xong. Ông cũng đừng hòng yên. Đứng ngây ra đó làm gì? Đêm nay không vớt sạch chỗ này. Đổ ra thượng nguồn, ông đừng hòng đi đâu. Là hắn. Anh Thái, đêm hôm thế này. Thiết trụ. Ông nhìn xem. Tháng này không uổng công, chỗ này ổn rồi. Ổn rồi. Đi, sang kia xem, sáng kiểm tra lại. Nhanh tay lên.
Được thôi. Chạy tiếp đi, biết ngay mày không yên phận. Tao đợi mày 3 hôm rồi. Anh béo, em sai rồi. Mày dám phá công sức tao? Do anh Tài sắp đặt cả. Động vào tao à? Anh Tài không tha cho đâu. Thật, không dám lừa anh. Tại hắn bảo tao làm. Được. Tao đi tìm hắn ngay. Anh béo, tôi không nhịn được. Động thủ đi. Thế là thua đấy. Trung thu đại cát. Tao bắt hắn nhả hết ra. Về bảo Triệu Hữu Tài. Tha cho chúng nó. Chợ phiên tính sổ. Cút nhanh, đừng ngoái lại. Chạy mau, nó đuổi tới rồi. Anh ơi, xe xa lầy rồi. Mặc kệ, đẩy đi. Anh ơi. Chỉ bẩn mặt thôi, dưới không sao. Vẫn cứu được. Đi, lấy đồ nghề đi. Anh chủ thức trắng đêm rồi, gom được đống này, chỉ đợi mọi người thôi. Mọi người chia 2 nhóm như hôm qua. Một nhóm vác đồ, một nhóm theo tôi ra bãi rải. Cái này ổn thật chứ? Đừng làm hại cua xanh đấy. Mẹo này có tin được không? Tôi thấy lo lo. Tin tôi đi. Nước bẩn vào cửa cống rồi. Phải khử khuẩn trước. Lắng tạp chất đi. Đi thôi, chỉ khử khuẩn không đủ. Phải nhờ cái này. Bồi bổ cho bãi. Cho tảo mọc nhanh, giữ ổn định nguồn nước. Xem này, vài hôm nữa thôi. Tảo non sẽ mọc lên. Lý thuyết đã rõ rồi. Giờ làm đại trà thôi. Thiết trụ, cách này mà được. Bãi này cứu được rồi. Cố lên, tranh thủ lúc nước chưa lên. Ba hôm nữa biết kết quả. Anh thiết trụ, nghe anh hết, chăm bóng kỹ thế này, chỉ đợi lúc này thôi. Bà con xem đây này. Cua xanh thượng hạng mới lên bờ. Quả biếu trung thu cực phẩm. Xem cái mình nó này, xem nó khỏe chưa này. Lỡ hôm nay rồi, đợi cả năm nữa đấy. Bà con đi qua đừng bỏ lỡ. Cua xanh hoang dã chính gốc. Biếu quả cực sang. Vừa đánh bắt từ biển lên đấy. Con nào cũng đầy gạch. Hết hàng là không còn đâu. Hôm nay ngày lễ, mua lấy cái may mắn. 200 một con. Ai đến trước được trước. Nhìn cái mình với độ chắc này. Hàng này đúng là hút mắt thật. Đưa con này đây tôi xem. Hàng thế này thôi à? Buôn bán không nhìn mỗi cái mã. Cua này màu nhợt nhạt. Chân càng yếu ớt, đích thị là hàng bơm nước. Mang về nuôi 3 hôm, chết ít cũng 3 phần. 80 một cân, lấy hết đi. Giá này rẻ lắm rồi. Lấy thì cân ngay. Ông Lý, khoan đã. Hôm nay phân rõ thật giả. Đừng hòng lừa người ta. Bà con xem này. Cua góa phụ than đây.
Cua hoang dã ăn rong biển. Đắt là vì thế đấy. Cua đầy gạch đỏ. Không mua là hết đấy. Ông cút đi. Không chào đón ông. Sao không dám so sánh? Sợ lộ tẩy à? Tôi bảo ông đi. Nghe thấy chưa? Không đi tôi gọi người. Đừng cãi nữa, mổ cua. Không đúng, nhẹ quá. Trông thì to đấy, cầm nhẹ bẫng, cua rỗng, toàn vỏ không. Triệu Hữu Tài, hàng ông không ổn rồi. Hả? Cái này. Ông chủ Triệu, đây là hàng loại một ông nói đấy à? Tổng giám đốc Lý, chỉ là hy hữu thôi. Ông xem, hàng nhiều thế này, sai sót chút là thường tình. Hy hữu à, tôi mở 3 con đều thế cả. Ông chủ Triệu, hàng của ông có vấn đề cả à? Cua bãi tự nhiên đấy. Vỏ cứng gấp 3 lần cua nuôi. Hả? $200 một cân, bao nhiêu tôi lấy hết. Vâng. Triệu Hữu Tài, ông nuôi trồng sai quy định, gây ô nhiễm và tổn dư thuốc. Nay niêm phong quầy hàng của ông. Cán bộ, từ từ đã, xin nể mặt chút, đề nghị ông hợp tác. Thắng ở chợ chỉ là bước đầu. Tôi phải lấy lại tàu của cha và danh dự họ Triệu. Ngày trước, ông Thiên Vị bắt tôi gán tàu. 10 vạn này là tiền tôi làm ăn chân chính. Hôm nay tôi phải lấy lại tàu nhà họ Triệu cho đàng hoàng. Tàu nhà họ Triệu về rồi. Lấy lại được rồi. Lấy lại được rồi. Anh Chu, nhìn bến tàu xem, mọi khi giờ này, họ chen chúc nhau. Tiền tổng muốn dồn chúng ta vào đường cùng. Họ không dám tới, thì mình tự đi tìm khách. Bác Lý, qua đây mau. Hôm nay hàng ngon lắm. Cá mú, tôm xù mới đánh bắt, cân nhanh cho tôi. Tôi có chút việc. Cậu tìm người khác đi. Ý bác là sao? Bác Lý, mọi khi bác nhanh nhất mà, hôm nay sao thế? Béo à, luật lệ đổi rồi. Người của tiền tổng chiếm chỗ này rồi, tôi không dám mua. Luật gì, tiền tổng nào? Hàng tôi trở đến rồi đây. Chú Trần. Sao ai cũng tránh mặt tôi? Xảy ra chuyện gì rồi? Không, chắc tại hàng thôi. Tiền Phong bên Hải Vi bao trọn kho lạnh rồi. Ép chúng tôi ký độc quyền. Giá ép thấp quá. Tôi cũng chịu. Họ chặn nguồn hàng, tôi mà nhận hàng của cháu, thì cái sạp này đóng cửa mất. Ép giá này thì chết đói cả lũ. Mạng người không bằng cỏ rác sao? Tiểu thương chúng ta sao đấu lại lão ta? Lão nắm hết kho lạnh, nhà hàng rồi. Đắc tội với lão, hàng chỉ có vứt đi. Nghe bác khuyên này, trứng trọi sao nổi đá, nhún nhường đi. Thiết trụ, anh nghĩ kỹ đi, Tiền Phong không đắc tội được đâu. Ký độc quyền tuy bị ép giá, nhưng còn có cái ăn. Tôi không ký đâu, tàu của cha tôi, hàng của tôi. Sao phải để lão ép giá, tôi phải gặp lão nói chuyện. Tiền tổng, tiểu thương ở bến ký gần hết rồi. Chỉ còn Triệu Thiết Trụ vẫn đang bán lẻ. Nó không chịu ký. Đi, dẫn ta đi gặp nó. Gió biển chẳng hợp với nước hoa của tôi. Tiền tổng, chúng tôi sống nhờ biển. Vị mặn này là gốc rễ của chúng tôi, giao kèo này tôi không ký. Triệu Thiết Trụ, tôi biết cậu giỏi. Hàng ngày của cậu, tôi bao hết. Điều kiện trong giấy tờ cả rồi, cung ứng độc quyền, giá chắc chắn cao hơn bán lẻ. Độc quyền là chỉ được bán cho ông. Tiểu Triệu, đây là độc quyền đấy. Cơ hội hiếm có.
Tiền tổng, ép giá 3 phần. Là cướp đi mồ hôi nước mắt của tôi. Đây không phải làm ăn, đây là bóc lột. Giao kèo này tôi không ký. Nghĩ cho kỹ đi. Kho lạnh vùng này là của tôi. Không ký thì hàng không ra nổi cảng. Mọi đường đi tôi đều chặn được. Ở vùng này, không ai dám mua hàng của cậu. Nghĩ kỹ rồi hãy trả lời. Bến này ông chặn được. Thế giới ngoài kia ông không chặn nổi. Canh chừng tàu hàng đó. Để hàng của nó thối rữa trên tàu. Chặn sạch mọi đường đi. Anh Trụ, 3 ngày rồi. Đường bị chặn rồi. Để lâu là chết hết. Tôi biết mà. Đây là mối hàng. Từ hội chợ năm ngoái. Mình bỏ qua họ. Tìm thẳng khách. Giám đốc Lâm, đây là Triệu Thiết Trụ. Hàng của cậu ấy. Đủ tầm làm tiệc đấy. Triệu Thiết Trụ. Cua gạch của cậu tôi thèm lâu rồi. Hàng năm ngoái tôi thấy rồi. Thế này, tôi cho cậu cơ hội, bàn chuyện làm ăn lớn đi. Chốt nhé. Tiệc tuần tới. Cần món chính đẳng cấp. Hàng nuôi không được. Dù to mấy, thịt cũng bở. Không xứng tầm khách sạn. 3 ngày, trên 10 cân. Cá mú hoang dã. Hàng xịn thế này. Mới đáng thuê xe lạnh. Bỏ qua tiền phong, nếu hàng chuẩn. Tôi ký hợp đồng 2 năm. Điên rồi, Long Vương Tiêu. Đó là cửa tử, muốn bắt hàng quý, phải liều mạng thôi. Long Vương Tiêu lắm dòng ngầm, thả lưới là hỏng ngay. Chỉ còn cách dùng mẹo cũ, nhưng tôm sống khó tìm lắm, đêm nay liệu có kịp không? Chuẩn bị thuyền, tối nay đi luôn. Anh Trụ chơi tất tay vụ này rồi. Không còn cách nào, phải làm thôi. Béo, vào vị trí đi, thằng này định lái thuyền vào đá ngầm. Giữ chắc tay lái. Béo, nhìn cho kỹ vào, dưới kia toàn đá nhọn, lưới thường xuống là nát bươm. Cá mú là loài sống đáy, lưới không bắt được đâu, phải dùng câu dây dài. Tôm phải còn sống nhăn. Phải nhảy tanh tách mới được. Cá mú nó chỉ ăn kiểu đó. Nếu móc tôm chết thả xuống, 3 ngày cũng chẳng con nào đớp. Đây không phải câu cá thường, đây là ván bài sinh tử ở Long Vương Tiêu. Nương theo dòng, đừng nhanh đừng chậm. Yên tâm, tôi đang nhìn đây, chưa trôi vào đá ngầm. Giữ chắc tay. Bình tĩnh, nó khôn lắm. Đến rồi, căng dây. Cá lớn. Móc nhanh, đừng để nó chui hang. Nó còn dãy, tập trung vào. Căng rồi, tôi đang nhìn đây. Nó đuối rồi. Dùng sức nữa. Lên rồi. Tiền phong chặn được bến tàu, nhưng không chặn được hàng Long Vương Tiêu, con cá này mang lên tỉnh bán. Đơn của Hải Vi tôi từ chối rồi, tính mạng tôi đặt cả vào ông đấy. Mấy giờ rồi hả? Hàng mà có vấn đề gì? Tôi không ăn nói được với cấp trên. Anh Lâm vội gì chứ? Bác xem này. Anh Lâm xem đi. Kích thước, vân cá này. Cả độ tươi nữa. Cá mú hổ hoang dã Long Vương Tiêu. Hàng hiếm đấy. Mắt sáng, mình chắc, đuôi khỏe. Đúng là hàng hoang dã vùng nước sâu. 15 vạn không được. 20 vạn thì 20 vạn. Mẻ cá này tôi phải lấy. Hợp đồng tôi ký, 20 vạn tôi nhận, nhưng tôi không làm độc quyền. Tôi muốn đưa hải sản ngon tới bàn ăn. Không phải chỉ làm cho riêng mình. Chú có cái tầm thật đấy. Chú phát tài là phải. Triệu, cá tươi thế này thì tiệc tối nay sẽ rất tuyệt. Anh em nhanh tay xếp hàng lên xe.
Chủ tịch Chu, cảm ơn ông. Được cung cấp cho tiệc là vinh dự của tôi. Cậu ở công ty nào? Tôi là Tiền Phong, bên ngư nghiệp họ Tiền. Thưa các vị, Hải Vi đã thâu tóm 3 bến tàu. Quản lý theo tiêu chuẩn cả. Kiểm soát chất lượng từ gốc. Dân chài lẻ sao so được. Chủ tịch Chu, nghe nói món chính hôm nay do Lâm kinh lý đích thân lo. Chắc là do bên Hải Vi chúng tôi làm. Ồ, vậy thì chờ xem sao. Chủ tịch Chu yên tâm, Hải Vi không làm ông thất vọng. Thưa các vị khách quý, món chính tối nay, càn long xuất hải, xin mời thưởng thức. Cá mú hổ hoang dã quá phụ than. Do Triệu Thiết Trụ bất chấp sóng gió, mang tới món ngon hiếm có này. Giá trị không chỉ ở món ăn, mà là sự tôn trọng chất lượng, giữ chọn chữ tín. Cá mú hoang dã to thật, hơn 20 cân đấy. Nuôi lồng không có được đâu. Chỉ hấp với nước tương. Chỉ hàng xịn mới dám làm vậy. Cách chế biến mộc mạc nhất. Cá ngon. Thịt dai ngọt. Vị biển cả tuyệt vời. Cá này của Hải Vi à? À, vâng, tất nhiên, hàng của Hải Vi. Mới khai thác từ biển khơi. Ông Tiền, cơm ăn được. Chứ lời không nói bừa. Cá này đâu phải của Hải Vi. Chẳng liên quan gì. Con cá mú 28 cân này là của ngư dân trẻ Triệu Thiết Trụ. Triệu Thiết Trụ, thưa ông, miếng cá này vốn là kế sinh nhai của dân chài. Ông Tiền ép giá thấp hơn 3 phần, dùng luật rừng phong tỏa bến, ép bà con phải bán rẻ. Không thì để cá thối. Đây không phải làm ăn, mà là triệt đường sống. Con cá này của Thiết Trụ. Cậu ấy chèo thuyền ra Long Vương Tiêu, dùng câu truyền thống, đánh đổi bằng cả tính mạng. Giá trị không chỉ là con số, mà là mồ hôi, công sức, và cả mạng sống. Nhìn vảy cá này, thịt cá săn chắc thế này, đâu phải hàng đông lạnh. Tôi thấy sự bóc lột, khiến dân chài trắng tay. Ông Tiền, đây là quy luật sao? Tôi nói thẳng hôm nay, để lập lại quy củ, cạnh tranh không phải triệt hạ. Chuyện này, đây mới là thứ cần đấu. Các vị, đây chỉ là cạnh tranh bình thường, chuyện thị trường thôi, tôi không làm thế, cạnh tranh công bằng. Từ hôm nay, mọi đơn hàng của thương hội dừng hợp tác với Hải Vi ngay. Không thể nào. Ván cờ của Thiết Trụ phá hay lắm. Bà con ơi, bến tàu mở lại rồi. Sau này, ta cùng làm. Được. Việc trên tỉnh xong rồi. Cá ta có chỗ bán rồi. Trước tôi hèn, bị ép không ngẩng đầu nổi. Chẳng dám đứng lên. Nhưng giờ tôi hiểu rồi. Dân chài ta phải sống cho ra người. Bác Lý và bà con ơi. Tôi gọi mọi người tới đây. Không phải để khoe khoang tiền bạc, mà để gom lòng người lại. Nếu cứ mạnh ai nấy làm, sẽ lại bị ép giá, chặn đường. Hôm nay hạ được một tên Tiền Phong, mai lại có kẻ khác chèn ép. Từ hôm nay, ta lập hợp tác xã Long Vương Tiêu. Bà con, hợp tác xã ta thu mua theo giá thị trường, giá cao nhất cho hàng đạt chuẩn, chuyển thẳng lên tỉnh bằng xe lạnh. Bà con xem, hợp đồng đây cả, không có điều khoản ép buộc, giá cao nhất thị trường, thanh toán tiền mặt không nợ nần gì cả. Đây là hợp đồng của hợp tác xã ta, tốt quá, tốt quá. Phen này ta làm ăn đàng hoàng rồi. Anh Thiết Trụ, hàng tuần này bán hết sạch rồi, khách còn đòi đặt thêm đấy. Thiết Trụ phát tài rồi. Lô hàng này bán đi, doanh thu ta tăng gấp đôi. Dù mối Lâm kinh lý có ổn, cũng không thể chỉ dựa vào một mối. Phải tìm đường dài mà đi. Triệu Thiết Trụ, nhìn xem ngoài cửa kìa. Chắc người của công ty lớn đến rồi. Tôi đến đây với lòng thành ý. Tôi không đại diện cá nhân, cũng chẳng phải thương lái thường, mà là tiên đạt ưu tuyển. Sàn thương mại nông sản lớn nhất nước.
Trời ơi, Tiên Đạt ưu tuyển. Đúng là sàn lớn thật. Tô kinh lý đến tận nơi. Ta vào thẳng vấn đề đi. Vào việc luôn đi. Chúng tôi cần chọn một hợp tác xã duy nhất trong tỉnh. Ký hợp đồng cung ứng hải sản thượng hạng độc quyền 3 năm. Tuần tới ai có cá đủ vàng ngon nhất, người đó sẽ ký được hợp đồng này. Chỉ một đơn vị duy nhất, nghĩa là chúng tôi không phải ứng viên duy nhất. Triệu Thiết Trụ, tôi là Tôn Kiện, chủ căn cứ nuôi trồng Lam Hải. Dự án của Tiên Đạt ưu tuyển không phải thứ mà loại xưởng nhỏ như anh chạm vào được đâu. Ông Tôn, mặt biển rộng thế này, ông không cản được tôi đâu, biết điều thì nhường chỗ đi. Đừng có phá vỡ quy củ. Ông Tôn, chuyện trên biển này, xưa nay đều dựa vào bản lĩnh. Tốc độ tăng trưởng ở căn cứ chúng tôi, gấp đôi lưới lồng truyền thống của các anh. Các anh, cái kiểu làm ăn trông chờ vào trời đất đó, hiệu quả thấp quá, anh thì biết cái gì, hải sản mà cũng tính bằng số liệu được à? Số liệu không biết nói dối, tỷ lệ sống tự nhiên chỉ có 12, nuôi lồng của tôi ổn định ở mức 95, đó mới là hiệu quả, hải sản là phải ăn cái vị hoang dã và độ dai, ông nuôi cá đấy à? Toàn thịt cám công nghiệp. Tranh luận thì tranh luận. Tuần tới Tô kinh lý mang máy đo tới. Đo đạc chỉ số là biết ngay. Cãi cùn vô ích, phải có máy móc làm chứng. Xì, lại còn chỉ số, đúng là đồ mọt sách. Béo, đừng chấp. Phải theo ý họ thôi. Không là hỏng việc. Quay đầu đi. Anh Thiết Trụ, đó là dòng xoáy tử thần đấy, không vào được đâu. Muốn thắng cuộc, phải tới nơi hiểm địa. Hự. Đây là dòng xoáy tử thần, giữa lồng cá phải liều mạng. Hay. Sẽ được thôi. Chỉ ở eo biển chảy xiết này, cá mới phải bơi ngược dòng. Nước lặng chỉ nuôi cá lười. Ngược dòng mới là cực phẩm. Phen này Tô kinh lý phải phục. Bác Lý xem, cá chắc thịt chưa? Chẳng đâu có con thứ hai. Chà, màu đẹp quá. Chẳng khác gì cá tự nhiên. Tôi làm nghề trải lưới cả đời, chưa thấy cá nuôi nào ngon thế. Mẻ cá này không chỉ là hàng, mà là câu trả lời cho nuôi trồng công nghiệp. Đây là vốn liếng của ta, được. Cá đã đạt chuẩn rồi. Cá tốt đã sẵn sàng. Nhưng trời người khó đoán. Chuẩn bị quyết chiến. Béo, máy sục khí nhanh lên. Mở cả máy dự phòng. Thiết Trụ, cá ao Tây nổi đầu rồi. Thiết Trụ, mưa to quá làm sao đây? Gió thổi thẳng vào vịnh, bật hết máy sục lên. Thiết Trụ, đó là việc của Tôn Kiện. Nó hay tranh khách với mình. Giờ gặp quả báo, việc gì phải xen vào. Béo, thấy chết không cứu. Tôi còn là người không? Đồng nghiệp là đối thủ, không phải kẻ thù. Mang máy sục theo. Đến căn cứ Lam Hải. Chạy đi cho tôi. Chủ nhiệm Triệu. Lão Triệu sống rồi. Giữ chắc vào. Bão tan rồi. Nay phân cao thấp. Cá khỏe lắm. Thịt chắc nịch. Làm bước tiếp đi. Giám đốc Tô, đây là cá mẫu. Giống thuần chủng, dáng đẹp lắm, hàng đạt chuẩn. Tiêu chuẩn hơi lỏng. Sao nuôi được cá thế này?
thịt chắc quá, khỏe đấy, hàng thượng hạng. Cá tôi nuôi, thắng không chỉ ở mã, mà là thuận tự nhiên, thuận theo đất trời. Tính cách của biển mới nuôi được cá ngon. Giám đốc Tô. Cá hợp tác xã Long Vương Tiêu mới là xứng với kế hoạch cao cấp. Được rồi, tốt. Anh Thiết Trụ, tôi phục rồi. Chuyện anh cứu cá tối qua, tôi đều thấy cả. Tôi phục không chỉ vì cá tốt, mà còn vì con người anh. Biển rộng lắm, chứa được truyền thống, cũng chứa được cả công nghệ. Thiết Trụ, anh Lâm gọi điện này. Tuần tới đặt thêm 2.000 cân cá mú, đây là đơn hàng đổi đời đấy. Tôi biết rồi. Mọi người nghe đây. Dừng cho ăn, ngừng đánh bắt, bật hết máy sụp khí lên. Hả? Thiết Trụ, anh điên à? Đang lúc cá lớn nhanh nhất, anh bảo dừng là dừng. Mất bao nhiêu tiền đấy, anh tính chưa? Anh Thiết Trụ, có số liệu rồi, thủy triều đỏ tăng vọt, đã báo động cấp 2, chỉ số phú dưỡng tăng thẳng đứng. Tảo sinh sôi gấp trăm lần. Lại là tảo giáp. Chưa đầy 12 tiếng nữa, thủy triều đỏ sẽ tràn vào vịnh. Đúng như tôi nghĩ. Báo mọi người đi, khởi động khẩn cấp. Béo, báo động đỏ, dừng hết việc lại. Tôn Kiện, báo ngay cho Cục Thủy sản. Triệu, không đỡ nổi rồi. Bật máy sụp khí, khởi động khẩn cấp. Nước đỏ quạch rồi, cẩn thận đấy. Thiết Trụ, không giữ nổi nữa. Mau, dồn hết ra sau. Giờ trông cả vào tuyến phòng thủ. Trông cả vào đợt này. Trong vạch an toàn, nước vẫn trong vạch an toàn. Giữ được rồi, chúng ta giữ được rồi. Mau chuyển cá sống vào thùng. Cá giống chết hết rồi. Bà con ơi! Thủy triều đỏ vô tình, nhưng người Long Vương Tiêu ta có tình, hợp tác xã giữ được nguồn nước sạch. Còn 1/3 dung tích. Mở hết ra. Anh em, ra khơi giành lại cá thôi. Lam Hải điều hết xe bồn giữ nhiệt tới đây. Nhanh, cắm điện đi. Cố lên, cố lên. Béo, bên này. Nước đạt chuẩn rồi. Nhanh, còn bên này nữa. Nhờ cả vào cậu. Béo, nước đạt rồi. Nhanh, bên này. Cứu cá giống trước, mặc tôi. Sau đây xin mời người sáng tạo ra mô hình lọc sinh học, đồng chí Triệu Thiết Trụ. Thưa các đồng chí lãnh đạo, thưa các đồng chí đồng nghiệp, chúng tôi chỉ vận dụng trí tuệ tự nhiên đúng chỗ. Bởi lợi ích kinh tế không thể bỏ qua. Mô hình sinh thái không chỉ bảo vệ mà còn sản xuất. Đó là cách sản xuất thông minh hơn. Chúng tôi tận dụng dòng hải lưu tầng giữa để nuôi lồng. Đây là cá đù vàng và cá mú. Chìa khóa thắng bại trong đợt thủy triều đỏ này chính là hệ thống miễn dịch tự nhiên này. Chúng tôi đã lắp đặt ở tầng đáy và cửa nước, bức tường lọc sinh học bằng hào và sò điệp. Đây là chốt chặn cuối cùng của phòng tuyến sinh thái.
Mọi người xem, đây là nỗi đau cũ của chúng ta. Một mô hình có thành công hay không, phải xem nó có đưa được thức ăn thừa vào vòng tuần hoàn không. Chúng tôi thả vi khuẩn bản địa và hải sâm, để thức ăn thừa dưới đáy thành mồi cho bào ngư. Thực sự khép kín vòng tuần hoàn. Chúng ta xây rừng tảo và giải lọc vỏ sò, tạo ra lá chắn sinh thái nhân rộng được. Số liệu quan trắc cho thấy, khả năng tự làm sạch tăng gấp 4 lần so với trước. Trước đây ta chỉ biết khai thác biển, vì sản lượng mà đánh bắt tận diệt, cuối cùng chỉ nhận lại quả báo. Giờ phải coi biển như ruộng mà chăm bón. Không đánh bắt tận gốc, không làm ăn chộp giật, ta không chỉ bán hải sản tốt, mà còn phải giữ biển cho con cháu. Năm nay chia lãi, nhà nào cũng xây thêm tầng. Hay lắm, Khiết chủ, nếu không nhờ chú chịu áp lực, dẫn dắt bà con làm hợp tác xã này, thì đâu có ngày hôm nay. Tôi đại diện bà con mời chú chén rượu. Đang nghĩ gì thế, mà thẫn thờ vậy? Đường ta đi còn dài lắm. Bí mật dưới biển này, ta còn chưa hiểu nổi 1/10. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí, mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim, mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.